tuyệt vời, xin cảm ơn tiếng hát của giọng ca của chúng ta ngày hôm nay rất là nhiều, và thật là một cái khúc khá là đặc biệt phải không? Cho vậy thì các anh ạ, lúc này chúng tôi làm mời quý vị chúng ta cùng chào đón tiếng hát của chú Hân. Ở cái mời tiếng hát của chú Hân lên sân khấu, chắc chắn là giọng ca này đã chuẩn bị và đã chờ rất là lâu rồi không ạ? Kính mời chú trở về sân khấu lúc này thôi ạ. Vâng, một lần nữa ban nhạc xin thay mặt gia đình, thay mặt cho đôi chân mới xin kính chúc các cụ, các vị đại biểu cùng toàn thể ban nhạc của 26 một lời chúc, một lời chào hạnh phúc. Và sau đây chú xin gửi tới 26 với bài hát mang tựa đề Lối nhỏ qua đời, và bài thứ hai là bài Giả Hộ. Vâng, đúng thật là ngày vui vui hãy còn dài, mà vui đâu vui rể thì chưa ai muốn về, chỉ vì bận việc ngày mai. Một lần nữa ban nhạc chúng tôi cũng thật lòng thay mặt cho những đôi duyên mới, thay mặt cho gia đình xin kính chúc một lời chào hạnh phúc, và lắng nghe một giọng hát của chú Si Hân với bài hát mang tựa đề Lối nhỏ vào đời. Vâng, xin cảm ơn và rất nhiều. Vâng, nếu mà ai mà muốn nghe những giọng ca của chú Hận thì hãy uống với chú Hận một ly rượu, một chúc mừng cho chú Hận để chú Hận có tinh thần để chú Hận hát bài. Vâng. Sẽ là sao sông để em là biển rộng, sẽ là gió lộng để em là bay bay. Do it.